mày đòi dạy con mày song ngữ đấy. Nó còn chưa nói được tiếng Việt, tại sao mày lại nói tiếng Anh với nó có hiểu cái gì không? Hắn nói tiếng Việt nên con ngông lố nó mới cứ đôi là tiếng Anh về tiếp bừa hơn loạn ngôn ngữ cho mà cói đó. Hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người 3 thứ mà mình cho rằng còn quan trọng hơn cả trình độ nói tiếng Anh của bạn và cả phương pháp tốt nữa. Okay, for the ones that doesn't know about me yet, I'm Eric, 28 years old. I'm an intermediate English speaker and I'm raising my kids bilingually, English and Vietnamese. I'm making videos sharing about my journey in raising kids bilingually. I hope that I can encourage more parents to raise kids bilingually, then don't hesitate to raise your kid bilingually. Alright, để dạy con song ngữ thì bạn cần biết những thứ gì? Câu trả lời sẽ là bạn phải nói tiếng Anh rất là tốt, bạn phải phát âm rất là chuẩn và bạn phải có một cái phương pháp dạy tiếng Anh song ngữ thật là chuẩn chỉnh và thực hiện theo đúng cái kế hoạch đấy và cái phương pháp đấy. Nhưng mà thực tế ra thì sau hơn 4 tháng mình dạy con song ngữ ấy, mình cũng đã coi như là cũng đã vượt qua được một cái khoảng thời gian đầu tiên đầy bỡ ngỡ và có rất là nhiều những khó khăn. 3 tháng đầu tiên là 3 tháng khó khăn nhất. Mình cũng đã đúc kết được cho bản thân mình một số điều mà hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người 3 thứ mà mình cho rằng còn quan trọng hơn cả trình độ nói tiếng Anh của bạn và cả phương pháp tốt nữa, đặc biệt là trong thời gian đầu cho những ai mà mới dạy con song ngữ nha. Cái thứ đầu tiên mình cần phải chuẩn bị ấy, đấy là từ vựng. Nhưng không phải là từ vựng bình thường nha. Đây là từ vựng liên quan đến các chủ đề về trẻ con. Thường thì mọi người sẽ nghĩ là dạy con song ngữ thì mình cần phải nói tiếng Anh trôi chảy, nói chuyện hay, nói phát âm tốt, ngữ pháp chuẩn. Nói chung là trình tiếng Anh nó phải cao á. Nhưng mình thấy thì trong cái giai đoạn đầu này mà khi mà con còn rất là bé thì trình tiếng Anh không hề quan trọng. Thậm chí là ở trên YouTube các bạn có thể tìm thấy một số người ở nước ngoài còn chia sẻ cái cách dạy con song ngữ khi mà bố mẹ thậm chí là không biết cái loại ngôn ngữ đấy. Và thứ mình cần chuẩn bị đầu tiên đấy là từ vựng liên quan đến chủ đề trẻ con. Tại sao nó lại quan trọng như vậy? Để mình giải thích cho mọi người nhé. Thứ nhất, khi mà mình mới dạy con song ngữ thì mình sẽ bắt đầu tập nói chuyện với con và tiếp xúc với con. Chủ yếu là mình sẽ dạy con từ mới và nói chuyện với con về những cái thứ mà xung quanh con á. Ví dụ như là đồ chơi này, rồi con vật, hoa lá, các hình khối, các thứ đấy. Mà vấn đề ở đây là khi mình bắt đầu mới tập nói tiếng Anh với con á thì cảm giác ngại là không thể tránh khỏi. Tức là ngại miệng khi nói tiếng Anh với con á. Và một trong những lý do mà khiến mình hay ngại á, đấy là cấn. Mà không biết từ vựng thì nói sẽ không được trôi chảy, chắc chắn sẽ cấn. Mà cấn nhiều lần thì các bạn sẽ tạo nên cho các bạn cái cảm giác ngại và nản. Kiểu như là Nói chuyện với con mà không biết nhiều từ thế này, làm sao mà dạy con được. Và cái thứ hai nữa là đại đa số các bố mẹ thì không biết những từ mà liên quan đến chủ đề trẻ em đâu. Các bạn không tin á? Đố các bạn biết từ này là gì, từ này nữa và từ này. Mình cũng thế thôi. Khi mà mình dạy con song ngữ và mình có bắt đầu mà nói chuyện với con á, toàn một loạt những thứ mình không biết. Điều thứ hai mà các bạn cần chuẩn bị đấy chính là tâm lý. Ok, tâm lý ở đây không phải là chuẩn bị tâm lý cho việc con sẽ reject mình, sẽ từ chối nói tiếng Anh với mình, hoặc là con sẽ bị chậm nói nhé. Mà chuẩn bị tâm lý ở đây là tâm lý để mà nghe và rồi sau đấy bỏ ngoài tai những câu kiểu này: Mày nói tiếng Anh con chuẩn không mà mày đòi dạy con mày song ngữ đấy. Hoặc là Nó còn chưa nói được tiếng Việt, tại sao mày lại nói tiếng Anh với nó có hiểu cái gì không đấy? Hắn nói tiếng Việt nên con ngông lố nó mới cứ đôi là tiếng Anh về tiếp bừa hơn loạn ngôn ngữ cho mà cói đó. nhìn vậy thôi nhưng mà những cái câu này ấy, gây ảnh hưởng lên tâm lý của bố mẹ mà dạy con song ngữ cực kỳ nhiều luôn. Khi mà mình đang nỗ lực để mà bật ra được những cái câu đầu mà nói tiếng Anh với con rồi thì mà nghe được những cái câu đấy nữa thì cực kỳ nản luôn. Thậm chí là người ta chưa nói gì mình cũng đang thấy ngại rồi đấy, cho nên mà người ta nói thêm một vài câu nữa thì cực kỳ dễ từ bỏ luôn. Vậy cho nên á, đối với tất cả những cái trường hợp ở trên á, mà nếu anh chị gặp phải thì hãy cố gắng bỏ ngoài tai một cái đấy và cứ kiên định với cái việc mà mình đang làm đấy, cứ việc dạy con song ngữ và cứ nói với con thôi. Cái việc mà nói tiếng Anh với con mà ngại ấy, thì đấy là chuyện thường rồi, ai cũng gặp, không phải là riêng anh chị em mình. Những người nói tiếng Anh giỏi cũng thế, và những người ở nước ngoài người ta cũng thế thôi. Thực tế thì mình đã trải qua cái giai đoạn đấy rồi và mình cũng đã tự tìm ra được cho mình một số cái phương pháp để mà vượt qua được cái đấy. Thì mình sẽ chia sẻ trong một cái video khác làm cách nào để vượt qua được cái cảm giác ngượng miệng khi nói tiếng Anh với con. Và thứ ba đấy là tư tưởng. Mọi người hãy luôn tin rằng chắc chắn 100% mình sẽ thành công trong cái việc dạy con song ngữ, và chắc chắn 100% con của mình sẽ nói được 2 thứ tiếng. Bởi vì sao ạ? Bởi vì trẻ con là những thiên tài về việc học ngôn ngữ. Nếu mọi người không tin gì
Đây là một giáo sư khoa học nghe và nói, đồng thời là một đồng giám đốc của Viện Nghiên cứu và Khoa học Não bộ tại Đại học Washington của Mỹ. Trong một video của bà ấy trên TED Talks, đã chia sẻ về khả năng học ngôn ngữ của trẻ, bà ấy cũng đã khẳng định rằng là The babies and children are geniuses until they turn 7, and then there's a systematic decline. After puberty, we fall off the map. Mình sẽ để link ở phần mô tả, mọi người có thể xem và tìm hiểu thêm nhé. Và cũng thông qua TED Talk thì mình cũng có biết thêm được một điều thú vị nữa. Đấy là cái tốc độ phát triển não bộ của trẻ là cực kỳ nhanh. Mình có thể gọi là thần tốc. Cho nên là cái thời gian này các bạn ấy có thể học cực kỳ nhiều thứ. Đặc biệt đấy là ngôn ngữ. Mọi người có thể xem qua đoạn này và mình cũng sẽ để link ở trong phần mô tả. The blue bag is the rough size and weight of a healthy baby's brain at birth. The red one is a baby's brain after the first year. It almost doubles in volume. And by my age, it's almost 90% the volume of an adult brain. Cho nên mọi người nếu muốn mà dạy con song ngữ hoặc là muốn dạy cho con tiếng Anh á mà có thể nói được á thì hãy bắt đầu luôn, đừng ngại, đừng có nặng nề quá về việc con nói không hay, mình nói không hay, mà hãy cứ bắt đầu nói chuyện với con. Quan trọng nhất là vẫn có thể nói được ra tiếng Anh. Và lý do mọi người cần phải chuẩn bị cho mình một cái tư tưởng lạc quan và luôn tự tin vào cái việc là mình sẽ thành công, sẽ giúp cho mọi người có thể đi được đường dài hơn trong cái việc này, và sẽ giúp cho mọi người giữ vững được cái tinh thần, giữ vững được cái tâm lý để mà không bị nản. Nói chung là sẽ có khó khăn một tí, sẽ mất thời gian một tí, nhưng mà đổi lại thì kết quả sẽ rất là tốt. Và đó là 3 điều mà mình muốn chia sẻ với mọi người ngày hôm nay. Mong rằng mọi người sẽ có được một cái sự chuẩn bị tốt để bắt đầu cái hành trình dạy con song ngữ của mình. Và nhớ nhá, video tiếp theo sẽ là một số cách để giúp mọi người vượt qua được cảm giác ngượng miệng khi nói tiếng Anh, đặc biệt là khi nói tiếng Anh với con. Bye bye!